xin được trân trọng gửi tới toàn thể quý vị khán thính giả bài thơ Đất nước có những ngày hơn cả cuộc chiến tranh. Nguồn sưu tầm qua dòng đọc của nghệ sĩ Phạm Tuyên. Những con phố vắng bước chân qua tưởng như chìm giấc ngủ, những đoàn tàu chờ ước mơ chỉ là câu chuyện cũ, và bầu trời vắng cả những chuyến bay. Cả triệu đồng bào cùng chung sức chung tay, cùng mở rộng trái tim mình lắng tai nghe lời tổ quốc. Dịch bệnh hoành hoành khắp mọi miền xuôi ngược, tổ quốc gọi tên ai cũng vội lên đường. Thương các chiến sĩ áo xanh ngày đêm canh giữ mọi chiến trường, chẳng ngại chiếu đất màn trời, hy sinh vì đồng bào tổ quốc, gìn giữ biên cương hoàn thành chiến lược, cách ly an toàn ngăn dịch bệnh sinh sôi. Những thầy áo trắng chẳng phai phôi, đâu ngại hiểm nguy mà vội vàng buông bỏ. Dịch bệnh hoành hành nơi đâu cũng có, những bàn tay chăm sóc cả đêm ngày. Đất nước mình hào hùng trong cả khóe mi cay, thương những con số bao ngày không mệt mỏi, thương những người anh hùng đâu sợ gì cái chết, giành giật với hiểm nghèo trong cuộc chiến tử sinh. Chúng ta ngồi yên giữ trọn trái tim mình, nhắn nhủ nhau đặt niềm tin nơi đảng. Khi chiều trái tim cùng hướng về cách mạng, kẻ địch nào cũng sẽ bị đập tan. Rồi lại nhủ lòng mình chớ vội hoang mang, cuộc đời như dòng sông có những khúc quanh để hiểu được bình yên đáng quý, để nhắc nhở nhau đừng vô tâm ích kỷ, đặt cái tôi lên trước triệu ánh nhìn, quên mất cả những người anh hùng gồng gánh hy sinh. Bất chấp nguy hiểm vì bình an tổ quốc, mà gian dối, mà tung tăng xuôi ngược, mà trốn cách ly đâu nghĩ hậu quả gì. Đất nước có những ngày sống dậy thầm thì, hồn dân tộc xác sao trong từng ánh mắt. Đất nước cũng đớn đau bao ngày quặn thắt, cũng mong ta sống trọn vẹn nghĩa tình.